Công ty Luraco kính chúc quý đồng hương một năm mới dồi dào sức khỏe, an khang và hạnh phúc. Cảm ơn quý vị đã ủng hộ chúng tôi suốt 20 năm qua. Bắt nguồn từ những nghiên cứu cho Quốc phòng Hoa Kỳ, Luraco sản xuất thêm các mặt hàng dân dụng như hệ thống điều khiển cho bồn tắm, ghế massage vật lý trị liệu, máy giũa cho nha sĩ, jet nam châm cho spa, v.v. Tất cả các sản phẩm của Luraco đều được sản xuất tại Hoa Kỳ. Luraco đã nhận được 43 bằng phát minh. Có sức khỏe là có tất cả. Ghế vật lý trị liệu Luraco xứng đáng là người bạn thân thiết trong mỗi gia đình Việt Nam. Ngay cái buổi rất là lịch sử của thành phố Santa Ana, chúng ta sẽ có cơ hội để nói chuyện với lại cô Tổng quản trị của thành phố Westminster, cô Christine Golden. Chúng ta sẽ nói chuyện với cô về một cái sự kiện sắp sửa diễn ra ở thành phố Westminster. Và cô cũng là một người gốc Việt. Hy vọng là chúng ta cũng sẽ nói câu chuyện bằng tiếng Việt nếu mà có thể. Golden chắc là Christine chắc là sinh ra ở Mỹ phải không? Dạ, sinh gì đó thành phố Garden Grove. Okay. Thì một cái sự kiện mà nhiều người Việt mình đang nói tới nhiều gần đây đó là diễn hành Tết ở trên con đường Bolsa, là một cái diễn hành hàng năm rồi. Thì Christine có thể cho biết rằng là cái sự tổ chức cũng như là cái công việc đó hiện nay nó như thế nào hay không? So I have to do this in English, unfortunately. But it's so the parade is going to be the same route, and it's very successful right now. We have over 80 entries, so we're excited. It's going to be a bigger parade than last year. We are pretty much finalizing what that parade lineup is going to look like, and finalizing our MCs and our program. We expect to have a larger crowd than last year. And we're just really excited to bring the Tết Parade back in the city as a city event. Okay. Cho dịch một chút xíu. Cô ấy nói rằng là kỳ này thì có cho tới nay thì nhận được 80 những cái người muốn tham gia rồi. Tất nhiên là từ đây tới đó sẽ còn thêm nữa, mà đã đông hơn năm ngoái rồi. Hy vọng là nó sẽ đông đảo hơn năm ngoái nữa. Rất là hứng khởi để mà đem cái chương trình này tới thành phố mỗi năm. Cái ngày là cụ thể là cái ngày nào và cái lộ trình nó có khác gì năm ngoái không? Không khác gì hết. Không khác gì hết. Yeah. And what is the date? It's going to be on February 10th. February 10th. Yes. Right on the Tết. The first day of the New Year. So right on February 10th, the program starts at 8:30 a.m. So đám gửi sáng, and then pre-ceremony at 8 a.m. and the parade should start about 9:30. Okay. Cô ấy nói rằng là cái ngày diễn ra là sẽ đúng ngày mùng 1 Tết, đó là ngày 10 tháng 2, bắt đầu từ 8 giờ rưỡi sáng, một chương trình sẽ bắt đầu, và cái lộ trình thì nó cũng sẽ giống như mọi năm, tức là bắt đầu từ đường Magnolia dọc theo đường Bolsa cho tới đường Brookhurst là chấm dứt. Bouchard. Ok, vậy là còn một khúc dài như vậy. Có một số những cái ý kiến. There's some question regarding like why the city organizing it instead of a private organization to do that. So can you tell us about that? Yes. So a long time ago, the city of Westminster did host the parade as a city event, working with nonprofits, and because of budget reasons, it was cut, and so a nonprofit would then take over and organize and do all the coordination. We saw an opportunity back in 2022 where we did not receive any applications from a nonprofit to host the parade. We know the parade is very important to our community and the Vietnamese community, around the world, and other cultures that also celebrate Lunar New Year. So we as the city felt that it was a necessity for us to have, a parade, to host it ourselves, because of course we need to celebrate, this important part of our culture. Tôi hỏi cô ấy rằng là tại sao lại có cái việc mà thành phố đứng ra tổ chức cái này mà không phải là một cái tổ chức tư nhân như là nhiều người đặt câu hỏi. Cô ấy nói rằng là trước đây thì thành phố cũng đã từng có đứng ra tổ chức và cộng tác với lại những cái hội thiện nguyện xung quanh rồi. Nhưng mà sau đó thì về cái vấn đề ngân sách cho nên thành phố không có tổ chức được nữa, cho nên là để cho các hội tư nhân tổ chức. Cho tới năm 2022 thì không có cái hội nào có thể đứng ra tổ chức nữa, cho nên thành phố dùng cơ hội đó để mà quay trở lại tổ chức, vì thấy rằng là cái việc này nó rất là quan trọng đối với lại một cái truyền thống rất là quan trọng đối với người Việt.
Is there any pro and con when the city hosts the event? It's mainly pros. Obviously, the cons. It does take a lot of manpower and a lot of work to put a parade together. We discovered that last year when we only had 7 weeks to put a parade together. This year we had a little bit more time. But the big pros are, when we do it ourselves, we have more control of the route. We can organize better. You don't have as many people, trying to interfere with the way that it should be running logistically, working with vendors. So it's definitely a pro, and the biggest pro is it's truly a community event now. If the city puts it together, it's a true community event. Tôi hỏi cô ấy rằng là có những cái điểm gọi là lợi và bất lợi gì trong cái việc mà thành phố đứng ra tổ chức hay không. Cô ấy cho biết ngay cái việc mà bất lợi đó là nó sẽ tốn rất là nhiều công sức cũng như là nhân lực của thành phố. Họ đã từng làm năm ngoái mất chuẩn bị 7 tuần cho nên là thấy rất là nhiều công sức. Năm nay thì có nhiều thời gian hơn. Còn những cái vấn đề mà lợi đó là tại vì thành phố đứng ra tổ chức thì thành phố sẽ chủ động hơn trong những cái vấn đề và cũng như là sẽ không có bị ảnh hưởng bởi nhóm này hay nhóm khác gọi là ảnh hưởng vào. Và cái quan trọng hơn nữa là thành phố đứng ra tổ chức thì nó mới thực sự là một cái sự kiện của chính cộng đồng. How's the people involved in terms of parade application as well as sponsorship? Absolutely. So we always value our community sponsors. The last 2 years, we've had different organizations, private businesses. Our Westminster School District is actually our title sponsor this year. Obviously the Westminster Community Foundation, which was established earlier in last year in 2023, they've played a part in helping generate funds as well to fund the event. We also have individuals who've also provided sponsorships. As far as the parade entry goes, parade entries, we have a variety of student performers. We have schools, school districts. We have officials from other cities and other staff from other cities coming to support the event as well. We have a lot of nonprofit organizations, many of which support the Vietnamese community, and just a variety of military veterans groups, and just a lot of different groups of all ages and from different cultures. Về ngân sách thì cô ấy cho biết rằng là có những tổ chức cũng như là cá nhân hỗ trợ trong vấn đề này và tất nhiên là phải có cái ngân sách của thành phố. Chúng ta lát nữa sẽ hỏi là bao nhiêu. Còn cái sự mà tham gia thì có nhiều các học sinh, các trường cũng như là các tổ chức, rồi các thành phố, các dân cử các thành phố vân vân. Các tổ chức thiện nguyện cũng như là những tổ chức của các cựu chiến binh vân vân. And of course, they're going to be like businesses, right? There's always businesses. We have a lot of the business community that participate as well. And then for the city, we're actually excited to unveil 2 new floats this year, actual floats. Oh, the city going to have 2 we have floats. Yes, last year we had a couple of floats. This year we actually have some exciting self-propelling floats, much like what you see in other parades, that exemplify and really highlight what the Westminster community is about. There will be like a competition or like what do you call it? The award for the best float? No. So unfortunately, we are not that big of a parade yet to have a lot of organizations building those types of floats. But we would love to at some point. We hope that as others see the type of floats that Westminster is bringing on this year, that it inspires the other groups next year to get float entries as well. So maybe someday. Thank you. Tôi hỏi là có thương mại hay không thì các cơ sở thương mại cô ấy nói là chắc chắn là có, và có những cái xe hoa của các cơ sở thương mại cũng như là thành phố cũng sẽ có 2 cái xe hoa, và hỏi rằng là có cái việc mà chấm thưởng giải thưởng cho các cái xe hoa hay không thì cô nói là rất là tiếc là nó chưa đủ lớn như vậy, nhưng mà hy vọng với những cái xe hoa năm nay thì nó sẽ làm hứng khởi cho những cái xe hoa trong năm tới nữa, thì chúng ta sẽ trông đợi cái điều đó. Is there any limitation of or a policy that which organization or business could attend and could not attend? So there's not a restriction on organizations per se.
because you never know what their entry is going to look like, right? And this is a public event, if you will. But there are rules to what the parade applicants are allowed to display, or what their size limitations, or what they're allowed to say and depict, because it is still an event. So there are rules that they receive when they apply for a parade entry. Hỏi rằng là cô có những cái giới hạn nào về cái vấn đề mà tổ chức nào hay là chiếc xe nào được tham gia, chiếc xe nào không được tham gia hay không? Thì cô ấy nói thực ra là cũng không thể biết được trước là người ta sẽ đưa ra những cái hình ảnh, những cái xe như thế nào, nhưng mà cũng có những cái giới hạn về cái việc mà gọi là những cái thông điệp gì có thể đưa ra ở trong các cái xe hoa như vậy. Some circulation saying that like if there is some symbolic from the government of Vietnam displaying in the parade, especially the red flag, then it's not going to be allowed to parade. Is that correct? So the parade, even if it is open to the public, the streets are being closed because the parade is a private event technically. So there are rules to, obviously, time, place, and manner in which you are allowed to express your freedom of speech. The parade is not one of them. So there are limitations to what you can display. So with that, that flag would be addressed if it happened to show up at the parade. But there are very explicit rules to what you can and can't have, because it is an event with rules. Tôi hỏi câu có thể hơi là nhạy cảm một chút xíu, nhưng mà cũng mạnh dạn hỏi với cô ấy rằng là thí dụ như là có cái việc mà tôi nghe rằng là có những cái hình ảnh, thí dụ như là hình ảnh cờ đỏ sao vàng, nếu mà được trưng bày ở trong cái buổi parade đó thì sẽ bị cấm, có đúng không? Thì cô ấy nói rằng mặc dù đây là một cái sự kiện của thành phố, nhưng mà nó là một cái tổ chức, một cái đoạn đường đóng, và nó có những cái restriction, tức là nó có những cái giới hạn của nó. Nếu mà có những cái hình ảnh mà không thích hợp thì cũng sẽ được đề cập tới, nói ra. Thank you so much. And could you have some Tết greeting to our audience here and everywhere? In English and in Vietnamese, please. Yeah, just wishing everyone a happy Lunar New Year. So chúc mừng năm mới, and wishing everyone good health, prosperity, and best wishes. Đại nhạc hội Cảm ơn anh kỳ 17 được tổ chức tại miền Bắc California vào ngày Chủ nhật 4 tháng 2, 2024 từ 11 giờ sáng đến 6 giờ chiều. Vào cửa tự do, vé số bảo trợ có bán tại Nam California, ABC Copy 714 596 5536, tại San Jose, Hiệp Hòa Auto Body 408 287 9378. Mọi đóng góp hay bảo trợ xin gọi 1888 333 9030 714 837 5998.